Tử im lặng khi người yêu hỏi. Tối nay bé ăn gì á, anh nói cho bé nè. Bé, im chơi. Bé, tối ăn gì vậy? Sao giờ anh hả? Bé, bé mệt hả? Bé, em nóng hả? Không thấy nói chuyện với anh nhé. Bé, mua thuốc cho em bé uống nha. Đi chơi với anh đi. Bé ơi, đừng có im nữa. Em ơi, đừng giận anh nữa nha. Ok không? Ok nha. Nói chuyện với anh đi nha. Rồi. Bé đi anh ha. Ok không? Lại nữa hả? Thôi thôi, đừng có im lại nữa.